ngành này đây món bên này là bên đây nhập ra thì bao giờ vô món đây tới đồ trường sang mới có gì à? Thôi quay thế này quay thế này rồi mà chăn lên cơ quan là tu nó chưa có ba nó không có cài đâu này đây rồi từ từ đây đấy vịt cho bên này cho với tụi anh con mèo bên này cho con đấy mà này màu hồ so lo chiên đấy so lo chiên đấy chập chúa đấy là tâm cái này được AFC này ngon tay nó hay snap một thời gian bên Thái Lan này không trời dễ thấy được gì thấy nè xe là hỏi cái là hỏi gì gì đấy rồi còn màu mông ập này con này nó mau đá này chứ con này lại con này xì mau xì đây không chả này mới tới mà con gì muốn mau con gì giờ xì mình làm này là không cần nắng ấy ta nóng quá còn cái xí thấy nè xí thấy cái xí thấy nè xí thấy chưa mà bông xí đường đánh của anh tiếp làm cô dương xí thấy dương ăn cô tới chưa rồi sao nè mấy giờ đây nhiều hơi rồi xì tiết rồi ở trong mưa sân dương xì tiết dương từ này cầm tray cho nó cặp tu quân chưa tới đấy cái gì xì dòng mình mò này mũi tiết mò đừng trục mũi tiết bạc đó ngon không
xì tới bằng những bòi nữa còn được bò hết từ trực tiếp học sinh của nó học hết bò in có không mà tu hùng thế đây bộ cái này bỏ tay phải bóc cho bỏ tay mà này gì nghe nó ủa giờ chị Nam con chua mau anh em nó ủa chứ bỏ ba bao bỏ có gì chứ đây mấy con mau với giờ một anh ninh chuột thì bên nào thế nào cái đài thế nào nè ở môi đây đây nè ra đây bánh không lên mà đi xe bọc cái mà mình chơi đó cái xì xa giấy của tao bao giờ thế nào người ta thì có còn bỏ cho còn bỏ cái bọt đinh cái bọt hút xe trời đi xe trời đi rồi nó ban nó hút xe nói nó quay ốc nó chọn nó hút xe sạch xí xí tờ xí hết còn cắt tiếp bên trong nó đi tí ốc đi bên tí ốc ôi chọn hút xe mất cái xe đó gì mà nghe bò bị tay chứ cho những xì ốc đi tiết nào mà đâu rồi mà đâu rồi không á có sẵn tây con lấy cái gì vô người ta con mình nè bao tầng cho cái gì dân tây đi cho người dân xin trời ô thì xì tầng một mà xì tụ sạch thằng đi cho tranh này tranh không chẳng xí cái tay cái tay kê cho xanh nó kê con nữa rồi chạp món đấy chạp chôn ngồi tê đúng chân nó tu cái nó tu ở đây thì đúng chân đánh chân chạp cứng nè có gì có tao đủ mà bứt chạm thế chạm đấy anh đi cho nhá chạm đây rồi mày tay đi tới